Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là những bản nhạc dành cho những bộ phim anime đến từ Nhật Bản. Anime là thuật ngữ dùng để chỉ các bộ phim hoạt hình có nguồn gốc từ nước Nhật. Những bộ phim này có thể được chuyển thể từ những bộ manga cùng tên hoặc có kịch bản gốc cho riêng chúng. Đặc trưng của anime không chỉ nằm ở phần hình ảnh sinh động mà còn ở cách kể chuyện giàu cảm xúc và thu hút. Trong đó, để góp phần nâng cao trải nghiệm cảm xúc của khán giả, âm nhạc đóng vai trò không thể thiếu. Âm nhạc trong anime được gọi là anisong, là từ ghép của anime và song. Thì khác với những bộ phim Hollywood, nơi âm nhạc hiện diện hầu hết trong mọi phân cảnh, anisong chỉ xuất hiện ở phần mở đầu và phần kết thúc. Thỉnh thoảng cũng có thể xuất hiện vào những cảnh cao trào của bộ phim. Với bài hát mở đầu, âm nhạc đóng vai trò như một lời kêu gọi để khán giả ngay lập tức nhận ra đã đến lúc bộ phim bắt đầu. Phần này chủ yếu giới thiệu những yếu tố chính của anime bao gồm hình ảnh nhân vật chính, một số phân cảnh quan trọng, tiêu đề phim và nhóm sản xuất. Do đó, thường những bộ anime đều sở hữu những đoạn nhạc mở đầu nổi bật, mang âm hưởng tươi sáng, mạnh mẽ và đôi khi có phần ồn ào để tạo ra một lời kêu gọi đủ cuốn hút và ấn tượng đối với khán giả. Trái ngược với sự sôi động của phần đầu phim, bản nhạc kết thúc lại thường mang một giai điệu nhẹ nhàng hơn, chủ yếu là để phản ánh những cảm xúc sau khi câu chuyện kết thúc. Phần nhạc này cũng thường được dùng để giới thiệu các nhân viên sản xuất hoặc các cảnh preview của tập tiếp theo nếu đó là một series. Có thể nói đây là một bản nhạc giúp khán giả tạm rời xa thế giới anime trong một cảm xúc nhẹ nhàng trước khi bộ phim kết thúc. Maflaを巻いてくれてありがとう。まだ響いてる。Cấu trúc mỗi bài hát cũng thường được xây dựng theo một mô típ chung như sau. Bắt đầu từ những nốt nhạc mở đầu, sau đó dần dần chuyển biến và đạt đến đỉnh điểm. Cách xây dựng này mang lại một cảm giác hứng khởi tăng dần cho khán giả trước khi bước vào câu chuyện chính. Ví dụ như bản nhạc huyền thoại của Doraemon. Trong một số trường hợp khác, phần cao trào của bản nhạc thậm chí được đưa lên sử dụng ngay tại phần đầu để tạo ra sự thu hút. Ví dụ như trong Inuyasha.
Yếu tố thứ hai làm nên một tác phẩm âm nhạc anime chính là Royal Roll Progression, hay còn gọi là Odo Shinko trong tiếng Nhật. Thì Odo Shinko có thể tạm dịch là một chuỗi hợp âm mượt mà và dễ nghe. Chuỗi hợp âm này rất hay được sử dụng trong các bản nhạc chủ đề của anime và có cấu trúc như vậy. Royal Roll Progression bắt nguồn từ sự ảnh hưởng của âm nhạc phương Tây, đặc biệt là nhạc jazz và nhạc quân đội Mỹ được du nhập vào Nhật Bản vào những năm 1920. Mình có thể bắt gặp chuỗi hợp âm này trong rất nhiều bản nhạc pop nổi tiếng ở phương Tây. Dần dần, các nhạc sĩ Nhật Bản đã học hỏi và kết hợp những yếu tố âm nhạc mới lạ vào nền âm nhạc truyền thống của mình. Chuỗi hợp âm này có sự chuyển đổi hài hòa giữa các phần và một cái kết lơ lửng như một chuyến hành trình không bao giờ kết thúc. Có lẽ vì lý do đó, chuỗi hợp âm này đã trở thành đặc trưng của nhiều bản nhạc anime. Yếu tố cuối cùng làm nên sự đặc sắc của âm nhạc trong anime là sự kết hợp hài hòa giữa nhạc cụ và phong cách âm nhạc truyền thống của phương Đông với âm nhạc phương Tây, đặc biệt là nhạc điện tử và nhạc rock. Nhạc cụ phổ biến trong các bản nhạc anime thường là những nhạc cụ điện tử như guitar điện, trống điện tử, mang đến một cảm giác mạnh mẽ, sôi động và trẻ trung. Thỉnh thoảng trong một số bộ phim, các nhạc cụ truyền thống như koto, đàn tranh, shakuhachi, sáo Nhật hay taiko, trống Nhật cũng được lồng ghép xen kẽ vào các bản nhạc để giữ lại phần hồn của văn hóa phương Đông. Ví dụ như trong bộ phim Kono Yumiga Samerumade, Do Snow White Note, khi nhạc cụ truyền thống là nội dung chính của bộ phim. Hoặc đôi khi chỉ là lựa chọn của người nhạc sĩ, ví dụ như trong Sarayaguyu với sự kết hợp giữa sáo Nhật, đàn koto với tango và dàn nhạc phương Tây. Tôi không bao giờ bỏ chạy, tôi không bao giờ nuốt lời, đó chính là nhẫn đạo của tôi. Đây là một câu thoại trong tác phẩm Naruto. Bản thân anime cũng giống như người Nhật, luôn bền bỉ và kiên trì với nhẫn đạo của họ. Dù cho công nghệ hoạt hình 3D của Hollywood càng ngày càng phát triển, anime của người Nhật vẫn tiếp tục hành trình của nó, một hành trình đã kéo dài đến nay một thế kỷ. Trong 100 năm đó, biết bao nhiêu trào lưu nghệ thuật đã ra đời, phát triển và thoái trào. Nhưng anime vẫn kiên nhẫn xây đắp thành lũy cho riêng mình. Một vương quốc riêng không dành cho số đông mà dành cho những người thực sự yêu mến nó bước vào. Thật khó trả lời vì sao mình lại thích xem Doraemon, Conan hay Naruto. Ở thế giới hoạt hình 2D tưởng như lỗi thời đó, phải chăng tồn tại một loại phép thuật kỳ lạ, nơi người ta tìm thấy được những điều mà mình hằng ao ước. Và vì những phân tích về nghệ thuật dường như trở nên vô nghĩa ở đây, để cảm nhận sao mình không thử một lần, xem thử loạt hoạt hình 2D lỗi thời ấy đi. Biết đâu được, rồi mình cũng sẽ phát hiện ra một thế giới ngủ quên trong mình bấy lâu.